Chiến trường Warpath ngày 5 tháng 10 năm 2025. Chỉ mới hơn 24 giờ trôi qua, nhưng tàn tích của một trong những trận giao tranh khốc liệt nhất tại khu vực Colombia vẫn còn hiện hiện. Thành phố cấp độ 1 này vốn là điểm giao thương huyết mạch chiến lược nối liền giữa Montgomery và Toronto, đã trở thành tâm điểm của một cuộc đụng độ đẫm máu. Mối quan tâm hàng đầu của giới quan sát trước trận đánh là sự chênh lệch đáng kể về tiềm lực quân sự. WH-4K với vai trò là chủ sở hữu hiện tại của Colombia. Liên minh này bước vào cuộc chiến với tổng sức mạnh là 555 triệu. Họ nắm giữ lợi thế về địa hình và công sự phòng thủ. Phe xâm lược là XL áp đảo hơn hẳn với số lượng tổng sức mạnh lên đến 717 triệu. Ý đồ của họ rất rõ ràng, đó là chiếm đóng bộ chỉ huy chiến đấu và kiểm soát hoàn toàn tuyến giao thương trọng yếu này. Lợi thế về hỏa lực và quân số thuộc về phe tấn công, báo hiệu cho một đêm kinh hoàng cho lực lượng phòng thủ. Vào đúng 21 giờ 00 phút ngày 5 tháng 10, màn đêm tại khu vực đông nam Colombia đã bị xé toạc bởi một loạt đạn pháo đầu tiên. Không phải là những cuộc thăm dò mà một trận đánh cuồng phong, hỏa lực được phe XL tung ra ngay lập tức với ý đồ đè bẹp hệ thống phòng thủ của đối phương. Lực lượng tiền tuyến của WH-4K đã phải hứng chịu đòn phủ đầu tàn bạo từ các đàn phóng BM-24M của XL. Hàng loạt tên lửa đã biến khu vực này thành vành đai biển lửa, san phẳng các công sự và tạo ra các tiếng nổ đinh tai nhức óc. Đó là chiến thuật dọn đường bằng bão lửa điển hình của kẻ xâm lược. Khi bộ binh và thiết giáp của XL bắt đầu áp sát, cuộc chiến chuyển sang giai đoạn đối đầu trực diện. Những chiếc xe tăng T-3485 kỳ cựu của WH-4K đã phải đối chọi với hỏa lực vượt trội. Cùng lúc đó, lựu pháo 155mm Howitzer M114 và M1A1 Long Tom được sử dụng tối đa công suất. Mỗi một phát đạn 155 nhi nổ ra là một cột khói đen khổng lồ, đào xới chiến trường và làm tê liệt các đợt xung phong của đối phương. Ở trên không, tiêm kích FW-190 quần thảo thực hiện các phi vụ tấn công mặt đất tốc độ cao nhằm vô hiệu hóa các đơn vị cơ động như T-24E1. Dưới mặt đất, biểu tượng của sự hủy diệt, xe tăng hạng siêu nặng màu V1 của XL chậm rãi tiến lên. Mỗi bước đi của nó là một lời đe dọa trực tiếp đến cấu trúc phòng ngự của đối phương. Để ngăn chặn nó, WH-4K buộc phải tập trung toàn bộ hỏa lực
tạo ra một cuộc đấu kéo dài và đẫm máu. Khoảnh khắc đỉnh điểm của sự khốc liệt diễn ra ở phút thứ 18, pha đột phá của XL. Bất chấp sự tổn thất kinh hoàng, một mũi nhọn tấn công đã tấn công luồn lách vào qua vành đai phòng thủ và đâm sâu vào trung tâm căn cứ địa của WH-4K. Đây chính là tình huống sống còn. Nhưng chính tại đây, trong cự ly gần và hỗn loạn, lực lượng phòng thủ đã thể hiện ý chí không khuất phục. Họ biến căn cứ địa thành lò mổ, nơi binh lính XL bị kẹt lại dưới làn hỏa lực tập trung của những cuộc phản công liều lĩnh. Việc mất đi ưu thế hỏa lực tầm xa và phải chiến đấu trong các khu vực phòng thủ chật hẹp đã khiến cho XL sa lầy. Sau hơn 30 phút chiến đấu, toàn bộ khu vực là một bức tranh đẫm máu của sắt thép đã bị xé nát, đất đá bị cày xới và tiếng kêu gào của chiến tranh. Đây là sự khốc liệt trần trụi, nơi sự sống chỉ được tính bằng giây, và chính trong địa ngục trần gian này, phe phòng thủ đã chiếm lấy lợi thế của riêng mình. Cả hai bên đều gánh chịu thiệt hại nặng nề, nhưng chính nỗ lực đột phá không thành công đã khiến lực lượng XL bị giảm sút hỏa lực một cách nghiêm trọng và bị phân tán. Sự thất bại trong pha tấn công then chốt này đã làm lung lay ý chí của phe xâm lược, khiến họ thất thế ngay trên chiến trường mà họ đã dự tính là sẽ chiến thắng áp đảo. Kết quả cuối cùng sau 30 phút chiến đấu, lực lượng WH-4K đã phòng thủ thành công. Mặc dù thiệt hại nặng, họ đã bảo vệ được bộ chỉ huy chiến đấu tại Colombia. Phe XL với tiềm lực vượt trội đã phải hứng chịu thất bại cay đắng và buộc phải rút lui sau một đêm đạn lửa. Tuy nhiên, những giờ khắc sau đó, bên phe XL đã có những cuộc phản công rất dũng mãnh và họ đã lấy được lợi thế đè bẹp WH-4K, từ đó đánh thẳng lên bộ chỉ huy trung tâm và chiếm hữu toàn bộ bộ chỉ huy chiến đấu của thành phố Colombia. Và sau 24 giờ chiến đấu khốc liệt thì chiến trường này đã hoàn toàn đổ lát. Quyền chỉ huy lực lượng bộ chỉ huy chiến đấu đã thuộc về phe XL là bên tấn công. Trong khi đó, WH-4K dường như đã rút lui khỏi thành phố này. Và tới đây,
Phóng viên xin tạm dừng cuộc bình luận về chiến trường Colombia thuộc máy chủ 172 tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Chào thân ái và quyết thắng.